Này, khu vực này đang chạm. Vậy là kết luận là cái main này tình trạng là đang bị chạm nguồn nha cả nhà. Rồi em thấy luôn nó hư chỗ nào luôn rồi. Đối với main board này mình có thể dùng bằng mắt là mình đã thấy ra bệnh luôn cả nhà. Em không cần đo gì nhiều, mình thấy cái ban bệnh đó rồi. Bây giờ em sẽ quay cho cả nhà thấy nguyên nhân ở đâu. Hi, xin chào cả nhà, mình là Nhân đây. Quá trình kiểm tra cái máy này mình sẽ quay lại luôn để mình coi kiểm tra coi cái máy này bị cái gì và mình có sửa được hay không. Rồi mời các bạn đón xem cùng mình nha. Ok, test vô vô. Bây giờ mình tiến hành kiểm tra. Mình cấp nguồn vào coi có báo tín hiệu đèn gì không, máy này có báo gì không. Đây, không có tín hiệu đèn. Kích nguồn thử. Rồi, không kích nguồn được. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy ra. Mình sẽ tháo cái mặt đây ra. Đây là tiếp điểm giữa hai mặt. Mình đã lấy được mặt đây ra. Điều đầu tiên làm là gỡ cái jack pin này ra. Mình sửa rồi sẵn thì mình tháo cục pin ra luôn. Lấy đồng hồ để mình đo nguồn. Tiến hành cấp nguồn vào. Mình đo thử nguồn có vào không. Đây, nguồn 19 có, vậy là jack ok nha cả nhà. Rồi, nguồn 19 nó không vào máy rồi. Đây, để mình đo kiểm tra coi. Không có dấu hiệu nguồn vô cả nhà ơi. Hiện tại là phát nguồn đầu vào rồi cả nhà. Nó không có vào cho các men. Đây mình sẽ đo đây. 19V có. Đây là không qua nè. Đây, không qua luôn. Rồi, phát nguồn đầu vào rồi. Đây dơ quá, mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cho sạch sẽ nha. Giờ mình sẽ tiến hành mình tháo men ra kiểm tra nha cả nhà. Này, sẽ tháo, cái này là dắt quạt. Anten trong wifi dòng này chỉ xài có 1 giây thôi. Mà trên card wifi nó chỉ cũng có 1 chân thôi. Rồi, đây cáp chuột em tháo ra luôn. Cáp bằng phím em tháo ra luôn. Cáp chuột luôn. Cáp màn hình. Kéo về sau. Nhẹ tay, cái đầu này dễ hư lắm nha cả nhà. Bắt đầu anh sẽ tháo M2 ra. Muốn tháo cái men á thì phải tháo luôn cái bản lề này. Tháo ốc bản lề ra luôn. Tiếp đến anh tháo cái quạt luôn. Hút cái là cái quạt nó sạch sẽ luôn ha. Mình bát bản lề nè, em bẻ nó lên. Rồi đây là ốc men của vị trí nè, có hình mũi tên nha cả nhà. Chỗ này là ốc màu trắng. Rồi giờ làm sao còn ốc nào nữa không? Không còn em lấy ra luôn. Rồi mắc nguồn đầu vào, nói chung cũng cơ bản thôi. Giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra xem men này bị gì nha cả nhà. Em sẽ bật cái đồng hồ qua cái thang thông mạch để mình kiểm tra nha. Thông mạch nha. Bây giờ em sẽ tiến hành em đo cái đường nguồn xem có bị chậm chập gì không. Rồi chạm mát.
Đo thứ hai rồi, chạm áp, chạm áp. Rồi, khu vực này không có. Này, khu vực này đang chạm. Vậy là kết luận là cái men này tình trạng là đang bị chạm nguồn nha cả nhà. Đó, rồi em thấy luôn nó hư chỗ nào luôn rồi. Đối với men bo này, mình có thể dùng bằng mắt là mình đã thấy ra bệnh luôn cả nhà. Em không cần đo gì nhiều. Em bây giờ em đã nhìn thấy cái ban bệnh đó rồi. Bây giờ em sẽ quay cho cả nhà thấy nguyên nhân ở đâu, không để cho cả nhà chờ lâu nữa, không dài dòng. Đi thẳng vào vấn đề. Đây nha cả nhà, đây là con tụ. Đây là tụ nguồn 19V. Đó, đây là tụ lớn của 19V thì ghi 25V. Rồi cả nhà thấy bên đây không? Mèo lum không? Đó là con này hiện tại là đang bị chậm chập nè. Và nguyên nhân chậm chập là cái này là bị ẩm nè cả nhà, hai bên nó ẩm nè, nó mục nó ẩm hết trơn nè, nên nó làm chạm. Nó chạm rồi bởi vậy cái mạch bảo vệ nó phá cái nguồn ở phía ngoài vào. Nó phá phía ngoài vào, nó không cho vào men để bảo vệ cái men này. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành em thay con tụ này cho cả nhà xem nha. Tiến hành em khò con tụ này ra. Đây con tụ lỗ đây. Còn tiến hành em thay thế con tụ khác vào. Tiến hành em vệ sinh. Em chờ trong quá trình chờ men bo này nguội thì em vệ sinh luôn cho sạch sẽ. Sau đó em lấy đồng hồ em sẽ đo và kiểm tra lại nha. Không chạm. Ok nha cả nhà. Rồi đây con tụ em mới lấy ra. Chạm thẳng. Vậy là xong, giải quyết được một máy nhanh gọn lẹ. Cấp nguồn vào. Ok, máy đã khởi động rồi cả nhà ơi. Em sẽ đo nguồn cho cả nhà xem. Đây 18.5V đã vào trong máy rồi nè. Đây cuộn dây 3V. Và bên đây là cuộn dây 5V. Đã hoạt động nha cả nhà. Đo thử rồi nguồn CPU. Đó, có 1V8, 1V6. Nguồn RAM có 1V3. Đây là nguồn sạc pin. Vậy là máy đã hoạt động rồi cả nhà ơi. Bây giờ em sẽ tiến hành em gắp máy vào và em test hoàn chỉnh thôi. Cho main bo vào đúng vị trí. Ưu tiên các cổng bên đây vô trước nha cả nhà. Hạ men xuống. Hạ thanh bản lề này xuống. Sẵn đây em gắn cái cáp vào luôn. Cáp màn hình. Rồi để đúng vị trí. Dùng tay ấn mạnh vô. Cho thật là sát nha cả nhà. Đó, phải sát mới được. Đây, cáp bo phụ. Đây, mình ấn vào cho sát, rồi phá ngàm lại. Cáp bằng phím. Cáp chuột. Rồi, cáp chuột bên đây luôn. Tiến hành, em bắt ốc lại. Ốc men, ngay chỗ này nó là con ốc trắng. Đó, em dặn lại con ốc trắng. Giờ sẽ thử rồi, coi lên có lên hình không. Cấp nguồn. Em tháo pin thì tự động nó kích nguồn nha cả nhà. Ok. Lên đèn nè, máy đã tự động kích rồi đây. Ok, lên hình cả nhà ơi. Ok, good good good. Đây, dòng này là Core i5 thế hệ 11. Đây, bây giờ là em rút nguồn ra và em gắp máy lại hoàn chỉnh thôi. Gắn cây quạt vào. Để đúng vị trí. Vặn ốc lại.
gắn lại cái dắt của cái quạt. Rồi, cáp anten wifi. Ban đầu nó làm sao thì mình lòn vậy. Rồi em sẽ gắn vào. Xong nha cả nhà. Tiếp đến em gắn M2 vào. Gắn pin vào luôn. Gắn jack pin vào. Khóa ngàm lại. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn xem nó có chạy vào Windows không. Rồi có mắc khẩu luôn. Mật khẩu thì em tắt thôi. Cấp cái USB boot của mình vào. Nhấn mở nguồn. Nhấn F2 vào BIOS để mình chỉnh cho boot cái USB của mình. Đây F8 là boot menu, F8 boot menu. Rồi mình chọn cái USB của mình. Bây giờ em sẽ mở phần mềm kiểm tra bàn phím. Mình test bàn phím của khách coi xem có bị vấn đề gì không, mình sẵn báo luôn. Tại những cái dòng phím âm này nó hay bị lỗi lắm. Tại lỡ sửa rồi mình báo luôn cho chắc. Rồi phím tốt, ok nhé cả nhà. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tắt máy và liên hệ khách thôi. Vậy là ok nhé cả nhà. Rồi bây giờ mình sẽ gắp lại cái máy hoàn chỉnh và liên hệ và báo giá. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu video này có hữu ích thì cả nhà cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn cả nhà. Chúc cả nhà thành công. Bye bye.